Chào mừng bạn đến với kênh YouTube tin học cho người khiếm thị của Nguyễn Trường Thanh. Mình tạo kênh này nhằm mục đích chia sẻ kiến thức tin học tới người khiếm thị, giúp người khiếm thị có thêm những thông tin kiến thức về tin học, phục vụ tốt hơn cho công việc, học tập, giải trí, góp phần nâng cao cuộc sống và hòa nhập tốt hơn với cộng đồng xã hội. Hy vọng kênh sẽ đem lại cho các bạn những thông tin kiến thức bổ ích sau mỗi video mình chia sẻ. Rất mong được sự ủng hộ của các bạn cho kênh của mình bằng cách bấm nút đăng ký. Khi đăng ký các bạn sẽ là những người được cập nhật đầy đủ và sớm nhất những video trên kênh. Và đừng quên chia sẻ tới nhiều người khiếm thị khác, để họ cũng có cơ hội tiếp cận với những kiến thức tin học trên kênh này. Chúc các bạn luôn thành công, mạnh khỏe, may mắn trong cuộc sống. Xin chào các bạn. Tiếp tục với nội dung thu âm và xử lý âm thanh cơ bản với chương trình SoundForge. Hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn thêm một số tính năng của chương trình SoundForge. Đó là thay đổi độ cao hay còn gọi là lên tông, xuống tông của file nhạc, thay đổi tốc độ hay còn gọi là thay đổi tempo, chèn một khoảng lặng. Thưa các bạn, đối với file âm thanh hay file nhạc, đôi khi chúng ta phải thay đổi độ cao của chúng để cho nó phù hợp với giọng của mình. Ví dụ như với một bản beat hay một bản karaoke, chúng ta cần phải thay đổi độ cao để phù hợp với người hát. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn chúng ta về cách thay đổi độ cao hay còn gọi là lên tông, xuống tông. Trước hết, tôi sẽ mở chương trình SoundForge từ màn hình nền desktop. SoundForge Pro 10.0. SoundForge Pro. Tooltip. Như vậy là chương trình SoundForge đã được mở ra. Bây giờ để chúng ta thay đổi độ cao của một file âm thanh, trước hết tôi sẽ mở một bài beat tôi đã chuẩn bị trước. Nhấn Ctrl O. SoundForge Pro 10.0. Open dialog. Hộp thoại file name xuất hiện và chúng ta đi tìm file âm thanh mà chúng ta cần thực hiện. Name header. Folder view list view not selected. Blank. Blank. Open this PC. Open dialog. EE. Folder view list view not selected. Beat music 9/20. Folder view. Tôi sẽ thực hiện với file iCove. iCove nhé. MDI Và client. nhấn Enter để nạp file vào SoundForge. Bây giờ chúng ta sẽ nghe thử một đoạn của âm thanh gốc. Space. Space. Đấy là file âm thanh gốc. Bây giờ tôi muốn thay đổi độ cao hay lên tông, xuống tông cho file này. Tôi sẽ làm như sau. Chúng ta mở thanh menu bằng phím Alt, Menu bar. File F. di chuyển đến menu Effect, Edit E. View V. Insert I. Process. Effects C. nhấn mũi tên xuống để mở và tìm đến mục Pitch Submenu. Pitch submenu. Ở nhấn mũi tên phải để mở Pen dot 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 B. và kéo mũi tên xuống đến mục Shift dot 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 S. Shift. Shift dot dot dot. Đây là hộp thoại. Chúng ta có thể thay thế các bước trên bằng các tổ hợp phím như sau. Nhấn Alt C để mở menu Effect, Menu. Effects menu. Acoustic mirror dot. nhấn chữ P để tìm đến Pitch submenu. B. Pitch Pen dot dot submenu. dot B. nhấn chữ S để mở hộp thoại Shift. Menu bar. Leaving menus. iCove.mp3. Bây giờ để thay đổi độ cao thì thông thường khi chúng ta thay đổi độ cao của một file âm thanh thì file âm thanh đó sẽ bị đẩy tốc độ nhanh lên, và ngược lại, khi chúng ta hạ thấp độ cao của file âm thanh đó thì file âm thanh đó sẽ bị chậm lại. Để tránh xảy ra việc này, chúng ta sẽ nhấn Tab đến mục Edit. Edit. Sent. Edit. Preserve duration checkbox not checked. Preserve duration. Preserve Preserve duration checkbox not checked. Preserve Duration. Preserve duration checkbox. Preserve Duration. Chúng ta nhấn check vào đây. Space checked. Sau đó chúng ta nhấn Alt cộng M Semitones to shift pitch. để đến mục Semitone. Ở đây chúng ta nhấn mũi tên lên xuống để thay đổi độ cao của file âm thanh. Nhấn mũi tên lên một lần, file âm thanh sẽ được tăng nửa tông. Mũi tên lên 2 lần sẽ tăng lên 1 tông. Và nhấn mũi tên xuống một lần,
file âm thanh sẽ được giảm xuống nửa tông. Và nhấn mũi tên xuống 2 lần, file âm thanh sẽ được giảm xuống 1 tông. Lưu ý là chúng ta chỉ có thể tăng hoặc giảm tối đa là 12 nửa tông, tức là bằng 6 tông. Bây giờ tôi sẽ nhấn mũi tên lên một lần. Sau đó chúng ta sẽ nhấn Alt cộng P để nghe thử. Nhấn Alt P để dừng lại. Chúng ta cũng có thể thay đổi độ cao của file âm thanh bằng cách nhấn mũi tên lên xuống trong khi phát nhạc. Bây giờ tôi sẽ nhấn Alt cộng P để phát âm thanh, đồng thời nhấn phím mũi tên lên xuống để thay đổi độ cao. Đấy, như vậy chúng ta thấy âm thanh đã được cao lên. Và bây giờ chúng ta muốn kiểm tra xem chúng ta đã tăng bao nhiêu thì chúng ta sẽ nhấn Tab một lần đến mục Edit. Semitones to shift pitch by -12 to 12 edit. Semitones to shift pitch by semitones to shift 4. Chúng ta mũi tên lên xuống sẽ thấy đây là số 4. Số 4 có nghĩa là tôi đã tăng file âm thanh này lên 4 nửa tông hay là 2 tông. Bây giờ tôi sẽ Shift Tab quay trở lại. Edit Alt plus M. Tôi sẽ nhấn Alt P để phát. Tôi sẽ dừng lại. Và bây giờ chúng ta sẽ nhấn Tab. Semitones to shift pitch by -2. Chúng ta thấy đọc là minor 2, tức là ở đây chúng ta di chuyển thấy Dash 2. trừ 2, tức là xuống một tông. Ở đây nếu chúng ta muốn điền số để thay đổi độ cao cũng được. Ví dụ ở đây tôi sẽ xóa số trừ 2 này đi. Dash 2. Lang. Và tôi sẽ viết là số 2. Sau khi viết số 2 thì chúng ta sẽ Shift Tab quay trở lại. Edit Alt plus M. Và sau đó lại Tab trở lại để kiểm tra xem số 2 đã được điền đúng chưa. Semitones 2. Bởi vì nếu chúng ta điền số 2 ở đây mà chúng ta phát luôn thì nó sẽ không thay đổi độ cao. Như vậy ở đây số 2 đã được xác nhận. Bây giờ tôi sẽ nhấn Alt cộng P để phát nghe thử. Như vậy là âm thanh đã được đẩy lên một tông. 2. Ví dụ tôi muốn file âm thanh hạ xuống 1 tông rưỡi thì đây tôi sẽ xóa đi, tôi sẽ điền là trừ 3. 3. Dash 3. Sau khi viết số, chúng ta nhấn Alt cộng P thì file âm thanh vẫn chưa được thay đổi. Và chúng ta kiểm tra lại thì nó vẫn hiển thị là số 2 mà nó không nhận số trừ 3 như lúc nãy. Muốn nó nhận giá trị mình nhập, giả sử tôi nhập giá trị là trừ 3, sau đó là Shift Tab Edit Alt plus M. và chúng ta Tab quay trở lại. Semitones to shift -3. Chúng ta nghe đọc là minor 3, có nghĩa là giá trị trừ 3 đã được nhận. Nhấn Alt P để nghe lại. Như vậy, khi chúng ta muốn thay đổi độ cao của file âm thanh bằng cách điền số thì sau khi nhập số, chúng ta sẽ phải nhấn Tab hoặc Shift Tab để đi qua, sau đó Tab hoặc Shift Tab để quay trở lại và nhấn mũi tên lên xuống để kiểm tra và nhấn Alt P để nghe thử. Đối với bài beat này, nếu dành cho nam hát như tôi thì tôi sẽ phải tăng lên 2 tông. Ở đây tôi sẽ xóa số trừ 3 và sửa thành số 4. Lang. 4. Và Shift Tab. Edit Alt plus M. Rồi chúng ta phát thử. Khi chúng ta thấy độ cao của bài beat đã hợp với giọng của mình rồi thì chúng ta sẽ nhấn Enter để xác nhận iCovi.mp3 và chờ một chút để Soundforge xử lý. Giả sử bây giờ tôi muốn lưu lại file này, chúng ta có thể thực hiện theo hai cách. Cách 1, nhấn Alt cộng F2 để lưu file với tên khác. Cách này tôi đã giới thiệu với các bạn ở phần video trước. Cách thứ hai là chúng ta nhấn tổ hợp phím Ctrl cộng A để chọn tất cả file.
Sau đó nhấn tổ hợp phím Ctrl cộng C để copy. Copied. Tiếp theo nhấn Ctrl cộng E để dán phần vừa copy sang một cửa sổ mới. Bây giờ chúng ta sẽ nhấn Ctrl cộng F6, sẽ thấy có hai cửa sổ SoundForge. iCovi.mp3. Sound 1 star. Như vậy nó sẽ tạo ra thêm một cửa sổ là Sound 1 và chúng ta sẽ phát Space. Space. Ở đây thì chúng ta có thể nhấn Ctrl S ở cửa sổ Sound 1 để lưu bình thường. Save as dialog. Tôi sẽ lưu file vào ổ E. Folder view list view. Not selected. Malabolka 1 slash. This PC. Folder EE. Folder name. File name. Sẽ lưu là I Oh, vì right, I mở ngoặc cộng 4 đóng ngoặc. Save as type. Combo box. Wave Microsoft. Nhấn tab đến Shape of Type, tôi nhấn chữ M để tìm MP3. Main concept. MP3 audio star.mp3. Nhấn Alt S để lưu. Edit. Như vậy tôi vừa hướng dẫn chúng ta về cách thay đổi độ cao hay còn gọi là lên tông xuống tông của một file nhạc. Tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn chúng ta về cách thay đổi tốc độ hay còn gọi là tempo của file nhạc. Thưa các bạn, trong âm nhạc có 3 loại tốc độ phổ biến, đó là nhanh, vừa và chậm. Và trong mức độ nhanh thì có nhanh vừa, nhanh và rất nhanh. Trong mức độ chậm cũng có chậm, rất chậm và chậm vừa. Như vậy làm thế nào để phân biệt được đâu là nhanh, đâu là rất nhanh, đâu là nhanh vừa, đâu là chậm, vân vân. Người ta đã nghĩ ra một máy đếm nhịp có tên là metronome. Metronome là một máy đếm nhịp dùng để đo tốc độ của bản nhạc. Tốc độ chuẩn của metronome là 120 nhịp trên 1 phút. Bây giờ chúng ta sẽ nghe thử tốc độ của metronome với 120 nhịp trên 1 phút. Như vậy, dựa vào máy metronome, máy đếm nhịp, để người ta viết lên những bản nhạc và yêu cầu nhạc công chơi theo tốc độ định sẵn ở trên bản nhạc, ví dụ như là 120, 150 hay 180. Tuy nhiên, tốc độ của bản nhạc còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố như chơi theo nhịp bao nhiêu, 24, 44 hay 68. Vấn đề này các bạn sẽ phải tự tìm hiểu thêm. Vấn đề này tôi không có thời gian để giới thiệu chúng ta ở đây. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn chúng ta về cách thay đổi tốc độ hay tempo của file nhạc. Để thay đổi tốc độ hay tempo của file nhạc, trước hết chúng ta phải mở file nhạc đó ra. Hiện tại chương trình SoundForge của tôi đang mở. SoundForge Pro 10.0. Tôi sẽ mở file âm thanh, nhấn Ctrl O. Open dialog. File name. Name. Folder view list view. Not selected. iCovi. Lang Quan. Tôi sẽ thực hiện với file là làng quan họ quê tôi. Lang Quan. Như vậy là file âm thanh làng quan họ quê tôi đã được nạp vào. Chúng ta sẽ nghe thử một đoạn. Space. Như vậy tôi thấy file âm thanh này hơi chậm so với tôi, và tôi muốn đẩy tốc độ cho file âm thanh này nhanh lên một chút. Để thay đổi tốc độ của file âm thanh, chúng ta làm như sau. Nhấn Alt để mở thanh menu. Menu bar. File F. Nhấn mũi tên phải để đi đến menu Process. Edit. View V. Insert I. Process P. Nhấn mũi tên xuống để mở và tìm đến Time. Menu. Bit depth. Channel can. DC up. X up. Fades up. Invert slash mute. Normal up. Pan slash. Resamp. Reverse. Rotate. Smooth. Time sub menu T. Time submenu. Time sub menu. Nhấn mũi tên phải để mở. Time stretch dot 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 T. Chúng ta sẽ nhấn Enter tại Time stretch dot dot dot. Time Track.
Leaving menus. Lang Quan. Ta có thể thay thế các bước trên bằng các tổ hợp phím, nhấn Alt cộng P để mở menu Process, Menu. Process menu. Auto trim slash crop dot dot dot. A. nhấn T để mở Time submenu, Time submenu. T. Time stretch dot dot dot. T. nhấn Enter để mở hộp thoại Time stretch dot dot. Time Trace, Leaving menus. Lang Quan. OK toy. nhấn Tab đến mục Bypass, Mode. Final input for initial. OK. Cancel. Preview. Bypass checkbox not checked. Alt. chúng ta nhấn khoảng trắng để not check mục này, nhấn Tab đến mục Input format. Input Format, nhấn mũi tên lên xuống để chọn Tempo, Tempo BPM 2 of 3. nhấn Alt F để đến Final tempo 2. Final Tempo, nhấn Tab đến mục Edit. Final tempo 240.120.00. Chúng ta thấy ở đây là số 120, số chuẩn của file. Nếu muốn file âm thanh phát nhanh hơn thì ta thay đổi số lớn hơn 120. Nếu muốn file âm thanh phát chậm hơn thì ta thay đổi số nhỏ hơn 120. Ví dụ ở đây tôi sẽ thay đổi thành 130. 1, 2, 0, 130.00. Sau khi viết số xong thì cũng giống như thay đổi độ cao bằng viết số, chúng ta sẽ phải Shift Tab Edit Alt plus F. hoặc nhấn Tab, sau đó quay trở lại để kiểm tra. Final tempo 240.130.00. Nếu thấy số 130 đã nhận, chúng ta nhấn Alt P để nghe thử. Chúng ta thấy tốc độ của file đã nhanh hơn. Để làm rõ hơn, tôi sẽ thay đổi thành 180. Đây, xóa số 3 thành số 8. Rồi nhấn Shift Tab, Edit Alt. Tab quay trở lại, Final 180.00. nó thành 180. Tôi nhấn Alt P để nghe lại. Đó là tôi làm ví dụ để chúng ta dễ hình dung. Trong thực tế thì chúng ta chỉ thay đổi ít thôi. Ví dụ như đối với file này, khi tôi hát, tôi sẽ tăng lên là 125. 180. Period. Và Shift Tab, Edit Alt plus Tab quay trở lại, 125. nghe thử. Tốc độ file bit đối với tôi như vậy là vừa. Còn đối với các bạn thì tùy mỗi người có thể đặt số mong muốn. Sau khi chúng ta đã chọn được cái tốc độ phù hợp với mình thì nhấn Enter. Input format. Tempo BPM. Chờ một chút để cho chương trình Soundforge xử lý file. Bây giờ chúng ta sẽ lưu lại file này bằng cách nhấn tổ hợp phím Alt cộng F2 để mở hộp thoại Shift S. Save as dialog. File name. Tôi lưu vào ổ E, tôi sẽ gọi là E 2 chấm chéo ngược làng Elang. quan Quan. họ O. quê Ê. tôi, Toy. mở ngoặc F5 đóng ngoặc. F5 có nghĩa là fast, F là phát, 5 là tôi đưa lên 5 đơn vị. Rồi tab đến mục Save of Time, Save as type. nhấn M tìm MP3, Main. MP3 audio star.m. sau đó nhấn Alt S để lưu. Edit. Như vậy, tôi vừa hướng dẫn chúng ta về cách thay đổi tốc độ của file âm thanh. Tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn chúng ta về cách chèn một khoảng lặng vào file âm thanh. Để chèn một khoảng lặng vào file âm thanh, ta sẽ làm theo các bước sau. Nhấn phím Alt để mở thanh menu, Menu bar. File F. nhấn phím mũi tên phải để đi đến menu Insert, Edit. View V. Insert I. nhấn mũi tên xuống để tìm tới Menu. Region R. Sample. Command. CD. Volume. Pan envelope. Silence dot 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 S. hộp thoại Silent, Silence dot dot dot. nhấn Enter để mở. Leaving menus. Lang Quan. OK toy F5.mp3. Chúng ta có thể thay thế các bước trên bằng cách nhấn Alt cộng Y để mở menu Insert, Menu. Insert menu. Marker M. nhấn S để mở hộp thoại Silent. Leaving menus. Lang Quan. OK. Sau khi hộp thoại Silent mở ra,
chúng ta nhấn Tab đến Add combo box. Add Combo Box. Ở đây sẽ xuất hiện 3 tùy chọn. Thứ nhất là Cursor. Cursor, Cursor 1 of 3. tức là vị trí hiện tại. Thứ hai là Start a file. Start a file, tức là đầu file. Thứ ba là End a file. End a file, tức là cuối file. Ví dụ tôi muốn chèn một khoảng lặng vào đầu file, tôi sẽ chọn Start a file. Start a file, nhấn Shift Tab một lần, sau đó nhấn Home, rồi nhấn mũi tên trái phải để kiểm tra. Ở đây có 4 thông số mà chúng ta cần chú ý. 0, 0, colon. Hai số 0 đầu tiên là biểu thị của giờ. 0, 0, colon. Hai số 0 tiếp theo là biểu thị của phút. 0, 1, Hai số tiếp theo là biểu hiện của giây. period. Sau dấu chấm là 3 số 0, 0. 0, 0. Đó là 3 chữ số thể hiện mili giây, có nghĩa là 1 giây sẽ bằng 1000 mili giây. Mặc định chương trình đặt là 1 giây. Nếu chúng ta muốn thay đổi thì chúng ta sẽ xóa số 1 và thay đổi bằng số khác. Ví dụ tôi muốn chèn một khoảng lặng 3 giây vào đầu file thì tôi sẽ sửa số 1. 0, 0, period 1. Period. Đây, đấy là 3, 0, 3, period. 0, 0, 0, blank. sau đó nhấn Enter để xác nhận. Blank 1, OK, Ok. toy 5 dot. Bây giờ tôi sẽ trở về đầu file, Top, blank. Space. nhấn khoảng trắng để chạy. Như vậy là chúng ta thấy một khoảng lặng 3 giây đã được chèn vào file âm thanh. Top, blank. Để phục hồi tôi nhấn Ctrl Z, Undo. tôi nhấn khoảng trắng. Space. Đấy, chúng ta thấy file sẽ chạy ngay, gần như không có khoảng lặng. Để quay trở lại thao tác đặt 3 giây khoảng lặng ở đầu file, chúng ta nhấn Ctrl cộng Shift cộng Z. Ctrl cộng Shift cộng Z là lệnh redo. Trên đây tôi vừa giới thiệu thêm với chúng ta về 3 chức năng của chương trình SoundForge. Đó là lên tông, xuống tông, hay thay đổi độ cao của file âm thanh, thay đổi tốc độ, hay gọi là tempo, chèn một khoảng lặng, insert silence vào file âm thanh. Hy vọng video này sẽ hữu ích với các bạn. Xin chúc các bạn luôn gặp nhiều may mắn, hạnh phúc và thành công. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.